Dòng máy lau nhà tự động đến từ thương hiệu Mamibot. Công việc lau nhà nhẹ nhàng hơn bao giờ hết. Với cơ chế đế xoay 250 vòng trên phút cùng khả năng phun nước điều chỉnh dễ dàng. Công việc lau nhà nhẹ nhàng nhưng thật sạch. Video được thực hiện bởi VNEXPRESS phối hợp với công ty Đẳng Cấp Digital, chuyên cung cấp phân phối các sản phẩm công nghệ hiện đại và độc đáo.